Các bạn đang tìm kiếm một công cụ AI, tất cả trong một để làm việc nhanh hơn, hiệu quả hơn và tiết kiệm chi phí hơn. Thì Gemini, một trợ lý AI đắc lực của Google, là một công cụ không thể nào bỏ qua. Trong video này, Hữu sẽ hướng dẫn anh chị cái cách mà chúng ta tạo và chỉnh sửa ảnh với Google Gemini, hay là chúng ta tạo ra một kịch bản video rất là nhanh chóng chỉ với một câu lệnh duy nhất, hoặc là chúng ta dịch thuật nội dung thành nhiều ngôn ngữ khác nhau rất là nhanh chóng. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu nhé. Và bây giờ thì chúng ta sẽ khám phá một cái tính năng rất là đặc sắc của Google Gemini, đó chính là tính năng tạo hình ảnh. Và trong thực tế thì cái phần tạo hình ảnh này được ứng dụng rất là nhiều. Ví dụ như chúng ta tạo ra hình ảnh giới thiệu về sản phẩm hay là dịch vụ chúng ta, hoặc là chúng ta tạo ra những hình ảnh lồng ghép với câu chuyện để tạo ra những cái video kể chuyện. Đầu tiên thì Hữu sẽ ra một câu lệnh là hãy tạo hình ảnh là một người mẫu Việt Nam xinh đẹp, giới thiệu về các chiếc máy ảnh Sony. Chúng ta bắt đầu chạy. Chúng ta đợi trong giây lát để Gemini nó tạo hình ảnh cho chúng ta. Và trong thực tế thì để tạo ra những hình ảnh chụp về sản phẩm dịch vụ chúng ta thì chúng ta phải thuê người mẫu nè, rồi chúng ta phải set up bối cảnh nè, rồi góc chụp nữa. Nó sẽ tốn rất nhiều thời gian và chi phí. Nhưng mà chỉ với một câu lệnh duy nhất thôi, nó đã tạo ra một hình ảnh là một cái người phụ nữ rất xinh đẹp nè, cầm chiếc máy ảnh Sony như là đang giới thiệu về nó hoặc là đang sử dụng nó vậy. Chúng ta có thể là sử dụng cái hình ảnh này để tạo ra những cái nội dung trên mạng xã hội, hoặc là tạo ra những cái nội dung để quảng cáo nhằm mục đích là chuyển đổi người dùng thành khách hàng tiềm năng của chúng ta. Bây giờ Hữu sẽ ra một câu lệnh là hãy thay màu áo của người mẫu thành đỏ đi, thành trắng này chẳng hạn. Trắng này rồi. Trên màn hình các anh chị có thể thấy là sau khi chúng ta ra một câu lệnh thì Gemini nó đã đổi cái màu áo của người phụ nữ thành trắng rồi. Và phần này được ứng dụng rất là nhiều và quan trọng trong thực tế. Chúng ta chỉ cần thay đổi một cái chi tiết nhỏ trong hình ảnh thôi, tạo ra câu lệnh để thay đổi màu áo thôi, thì chúng ta đã có một bức ảnh hoàn toàn mới rồi. Và tính năng thứ hai rất là thú vị của Google Gemini đó chính là tạo hình ảnh theo cái bối cảnh của một câu chuyện. Ví dụ như chúng ta có một câu lệnh là hãy tạo hình ảnh là cái nàng công chúa hoàng khăn đỏ gặp hoàng tử ở trong rừng. Chúng ta enter để đợi ra kết quả nhé. Và chúng ta bắt đầu xem cái hình ảnh nè, là một cái nàng công chúa rất là xinh đẹp và chàng hoàng tử rất là đẹp trai, họ đang nắm tay nhau ở trong rừng. Và phần này được ứng dụng rất là nhiều trong thực tế. Ví dụ như chúng ta tạo ra những cái video để kể chuyện, lồng ghép hình ảnh đan xen với câu chuyện giọng đọc với nhau. Và phần cuối cùng trong việc là sử dụng Gemini để sáng tạo ra những cái hình ảnh là chúng ta tạo ra những cái hình ảnh độc lạ. Ví dụ như là tạo hình ảnh là một con cá sấu đang leo núi chẳng hạn. Chúng ta enter. Đây là một hình ảnh một cái chú cá sấu đang leo núi. Hoặc là chúng ta có một câu lệnh khác là hãy tạo ra hình ảnh là một cái chú thỏ đang cưỡi một con hổ chẳng hạn. Và các chị có thấy là một hình ảnh là một cái chú thỏ đang cưỡi một con hổ nè, rất là sáng tạo, rất là tự nhiên. Và vừa rồi thì Hữu vừa trải nghiệm cái tính năng là tạo và chỉnh sửa ảnh với Google Gemini. Một điều làm Hữu rất là ngạc nhiên là những cái hình ảnh này nó rất là tự nhiên, rất là sống động và hoàn toàn có thể là sử dụng những hình ảnh này vào trong cái dự án thực tế của chúng ta. Phần tiếp theo Hữu sẽ ứng dụng Gemini để tạo ra những kịch bản video ngay cả khi chúng ta không biết gì về câu lệnh. Và một cái điều quan trọng nhất của video đó chính là kịch bản. Nó giúp chúng ta là truyền tải thông điệp rất là rõ ràng, dẫn dắt cảm xúc của người xem từ đầu đến cuối. Dù là video giới thiệu sản phẩm, hướng dẫn, vlog hay là bất cứ cái quảng cáo gì đi nữa thì có kịch bản nó sẽ giúp chúng ta là đỡ tốn thời gian hơn và kiểm soát nội dung được tốt hơn. Và ngay sau đây thì chúng ta sẽ bắt đầu là tạo kịch bản video nhé. Đầu tiên thì chúng ta sẽ ra một câu lệnh rất là đơn giản, đó chính là hãy tạo ra một kịch bản video. Và một cái điều mà mình rất thích ở Gemini đó chính là sau khi chúng ta ra một câu lệnh rất là đơn giản thì nó đã hỏi lại chúng ta là cái chủ đề video là gì, rồi thể loại video mong muốn là hướng dẫn, vlog hay là phỏng vấn, rồi thời lượng là bao nhiêu, rồi đối tượng khán giả mục tiêu là ai, rồi bạn có thể là có những cái ý tưởng về nhân vật, bối cảnh hay là thông điệp không, hay là bạn muốn kịch bản chi tiết đến mức nào đó. Thì chúng ta sẽ dựa vào nội dung gợi ý này để thêm những cái nội dung chi tiết phía trong để đưa ra một câu lệnh tạo kịch bản video. Các anh chị có thể thấy là Gemini nó thông minh không chỉ với một cái yêu cầu đơn giản là tạo ra kịch bản video thôi thì nó đã gợi ý chúng ta hầu hết cả những cái điều cần có trong một cái kịch bản rồi. Và điều quan trọng thì chúng ta chỉ cần thêm những cái nội dung chi tiết phía trong thôi để tạo ra một kịch bản chi tiết để đáp ứng nhu cầu của chúng ta. Và ở đây thì Hữu đã chuẩn bị sẵn một cái câu lệnh tạo kịch bản video, các anh chị hãy đọc nhé.
Đây, chủ đề video là hướng dẫn pha cà phê, rồi đối tượng là những cái người yêu thích cà phê, muốn tự pha cà phê ngon tại nhà, nhân viên văn phòng, độ tuổi là 20 đến 45. Rồi, mục tiêu là giúp khán giả hiểu rõ hơn về cái loại cà phê này. Thời gian dự kiến là từ 5 đến 7 phút, rồi phong cách là gần gũi, thân mật. Chỉ với một cái câu lệnh được gợi ý thôi thì Gemini nó trả về chúng ta một kịch bản rất là chi tiết từ các phần mở đầu nè. Trong phần mở đầu có các phân cảnh, rồi thời gian chi tiết của từng phân cảnh, rồi trong phân cảnh đó có hình ảnh là gì, rồi âm thanh như thế nào, rồi có những cái tùy chọn khác. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng điểm qua một cái nội dung chính nhé. Rồi phần 1 là chuẩn bị nguyên liệu nè. Rồi phần 2 là hướng dẫn chi tiết các bước pha và ủ cà phê nè, thời gian chi tiết. Rồi phần 3 là hướng dẫn lọc và bảo quản, gợi ý thưởng thức nè. Và phần cuối cùng rất quan trọng đó chính là phần kêu gọi hành động. Nếu mình là một cái người làm marketing hay là một cái người sáng tạo nội dung thì để tạo ra một kịch bản video như thế này, chúng ta sẽ tốn thời gian là từ vài giờ cho đến vài ngày. Nhưng mà chỉ với một cái câu lệnh thôi, một câu lệnh đơn giản thôi, chúng ta đã tạo ra một cái kịch bản video tương đối là hoàn chỉnh chi tiết. Và điều quan trọng thử nhắc lại đó chính là chúng ta chỉ cần thêm những cái nội dung cho nó phù hợp với những cái mong muốn của chúng ta thôi. Và bây giờ thì chúng ta sẽ đến với một tính năng không kém phần hấp dẫn, đó chính là dịch ngôn ngữ của Google Gemini. Nó không chỉ đơn giản là nó dịch từng từ mà nó còn hiểu được ngữ cảnh, cảm xúc và mục đích của câu nói, nên bản dịch nghe rất là tự nhiên và trông giống như người bản xứ. Bạn có thể là nhập văn bản, dán nội dung có sẵn, thậm chí là dán cả một đoạn hội thoại dài, và chỉ trong vài giây thôi, Gemini có thể là dịch xong cho chúng ta. Nó hỗ trợ rất là nhiều ngôn ngữ phổ biến, ví dụ như là tiếng Anh, tiếng Việt, tiếng Trung, tiếng Hàn, tiếng Nhật, và vẫn còn đang cập nhật thêm nhiều ngôn ngữ khác. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng trải nghiệm cái tính năng này nhé. Chúng ta sẽ ra một câu lệnh là dịch nội dung sao sang tiếng Anh và dán toàn bộ cái nội dung mà muốn dịch vào trong câu này, và chúng ta sẽ Enter. Và sau khi ra câu lệnh thì chỉ với một vài giây thôi thì Gemini nó là hỗ trợ chúng ta dịch toàn bộ nội dung đó sang tiếng Anh. Giờ đây với sự hỗ trợ của trí tuệ nhân tạo thì cái việc học tập ngôn ngữ nó không còn là cái rào cản quá lớn nữa. Quan trọng là chúng ta có chịu học tập hay không, có chịu ứng dụng trí tuệ nhân tạo vào công việc của chúng ta hay không thôi. Hoặc là chúng ta có thể ra một câu lệnh là hãy liệt kê 1000 từ vựng về chủ đề ăn uống đi, chẳng hạn. Sau khi ra câu lệnh thì Gemini nó đã trả về chúng ta kết quả là phân chia các từ vựng thành các bữa ăn nè, rồi các loại thực phẩm chung nè, rồi các loại thịt nè, và còn rất là nhiều chủ đề khác. Vậy là chỉ với một công cụ Gemini thôi, bạn có thể là tạo và chỉnh sửa ảnh rất là nhanh chóng, rồi viết kịch bản video chuyên nghiệp và dịch ngôn ngữ rất là mượt mà. Dù bạn là người sáng tạo nội dung, học sinh, marketer hay là một freelancer thì Gemini đều có thể trở thành một công cụ rất là đắc lực cho bạn mỗi ngày. Nếu bạn thấy những cái tính năng này rất là hữu ích thì hãy đừng quên là like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những cái video tiếp theo. Và nếu là bạn đã thử Gemini rồi, hãy cùng comment bên dưới là bạn thích tính năng nào nhất nhé. Và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.